Chào mừng bà con đến với chuyên mục chia sẻ thông tin nuôi tôm khỏe của công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển thủy sản Bình Minh. Hôm nay, chuyên đề chúng tôi chia sẻ với bà con về những vấn đề cần lưu ý khi nuôi tôm vào mùa mưa. Chuyên đề này được biên soạn và chia sẻ bởi Thạc sĩ Huỳnh Duy Phong, Giám đốc kỹ thuật của công ty phát triển thủy sản Bình Minh. Vào những thời điểm biến đổi khí hậu dẫn đến thời tiết biến động bất thường, gây ra mưa bão kéo dài làm ảnh hưởng rất lớn đến tình hình nuôi tôm của bà con. Và đây là một số hiện tượng thường xảy ra khi nuôi tôm vào mùa mưa. Bà con cần lưu ý, khi mưa bão kéo dài, làm các yếu tố môi trường dễ bị biến động gây ảnh hưởng đến việc nuôi. Nhiệt độ giảm thấp, khi đó tôm sẽ có xu hướng di chuyển xuống đáy để tránh rét, nguy cơ tiếp xúc với khí độc, nấm và vi khuẩn gây bệnh sẽ rất cao. pH thấp dưới 7.5 sẽ ảnh hưởng đến quá trình lột xác, sinh trưởng và phát triển của tôm. Và trong nước sẽ tồn tại nhiều khí độc, gây hại đến tôm. Độ kiềm thấp dưới 120mg trên lít, làm ảnh hưởng đến quá trình lột xác của tôm, khiến cho tôm bị mềm vỏ, chậm lớn, có tỷ lệ sống thấp. Khi oxy hòa tan thấp hơn 4mg trên lít, tôm sẽ nổi đầu, bị chậm lớn, hoặc không lớn được, thậm chí chết ngạt. Khi phèn cao tạo ra môi trường axit ngăn cản quá trình hoạt hóa của các enzyme trong cơ thể, làm tôm chậm lớn, màu sắc kém, giảm khả năng sống sót của tôm. Nước ao bị đục làm, ảnh hưởng đến sự phát triển của các loài tảo có lợi, làm giảm lượng oxy hòa tan trong ao, giảm khả năng bắt mồi của tôm. Nước ao nuôi bị phân tầng trên ngọt dưới mặn, xảy ra tình trạng nồng độ oxy hòa tan thấp, nồng độ khí độc cao. Nước ao bị giảm độ mặn đột ngột cũng ảnh hưởng rất lớn quá trình lột xác của tôm, chất dinh dưỡng cũng như khoáng chất cần thiết cho quá trình mềm vỏ không đủ để cung cấp. Từ đó tôm dễ bị suy giảm sức đề kháng và bị vi khuẩn tấn công, gây nên các bệnh nguy hiểm. Nước ao nuôi bị phân tầng trên ngọt dưới mặn, xảy ra tình trạng nồng độ oxy hòa tan thấp, nồng độ khí độc cao. Nước mưa có độ pH thấp. pH thấp làm cho tảo giảm đột ngột dẫn đến oxy giảm nhanh, các quần thể vi sinh vật kỵ khí phát triển và các vi sinh vật gây bệnh gia tăng nhanh. Tiếng ồn do mưa lớn gây ra sẽ làm tôm bị stress và tôm sẽ tránh điều này bằng cách di chuyển xuống gần đáy ao nuôi, nơi đang có nhiều biến động bất lợi cho sức khỏe tôm. Mưa kéo dài làm sức khỏe tôm dễ bị ảnh hưởng, tôm sẽ bỏ ăn, giảm sức đề kháng. Trong mùa mưa là giai đoạn thuận lợi để các mầm bệnh trên tôm nuôi phát triển. Các bệnh thường gặp trên tôm như đốm trắng, hoại tử gan tụy cấp tính, bệnh đầu vàng. Và sau đây là một số khuyến cáo dành cho bà con. Nên chọn cơ sở cung cấp giống có nguồn gốc rõ ràng, chất lượng uy tín. Lựa chọn nguồn giống sạch bệnh, giống thích nghi cao về dịch bệnh và điều kiện môi trường. Thiết bị ao nuôi nên đầy đủ quạt, sục khí, xi phong đáy. Nên thả nuôi mật độ phù hợp. Đối với tôm sú, nuôi quảng canh bà con thả mật độ dưới 1 con trên mét vuông, bán thâm canh dưới 5 con trên mét vuông, thâm canh dưới 10 con trên mét vuông. Tùy theo mức độ đầu tư thiết bị ao nuôi, kỹ thuật nuôi mà bà con có thể nuôi mật độ siêu thâm canh trên ao lót bạc là 150 con trên mét vuông. Đối với tôm thẻ, nuôi quảng canh dưới 5 con trên mét vuông, bán thâm canh dưới 20 con trên mét vuông, thâm canh dưới 100 con trên mét vuông và siêu thâm canh dưới 150 con trên mét vuông để đạt được hiệu quả nuôi tốt nhất. Tùy theo mức độ đầu tư thiết bị ao nuôi, kỹ thuật nuôi, thời gian thu tỉa mà bà con có thể nuôi mật độ siêu thâm canh trên ao lót bạc là 250 đến 300 con trên mét vuông. Và sau đây là một số khuyến cáo dành cho bà con khi nuôi tôm trong mùa mưa. Bà con nên thường xuyên kiểm tra các yếu tố môi trường nước và mẫu tôm, điều chỉnh các chỉ tiêu môi trường cho phù hợp. Thường xuyên kiểm tra sức khỏe tôm, kiểm tra tình trạng tôm. Định kỳ, bà con nên tạt khoáng tổng, bicarbonate. Sử dụng vôi đá, định kỳ 4 đến 5 giờ sáng và sau khi trời mưa để nâng nhiệt độ và nâng độ pH trong ao. Nuôi theo quy trình sinh học, sử dụng chế phẩm sinh học trong suốt quá trình nuôi, dùng vi sinh vật có lợi lấn át vi sinh vật có hại trong ao. Trộn vitamin C, men tiêu hóa, enzyme tiêu hóa, khoáng, beta-glucan và sorbitol tăng cường sức đề kháng vào thức ăn. Tăng cường hệ vi sinh nền đáy để phân hủy chất thải và ức chế vi khuẩn có hại. Đây là các hiện tượng thường gặp khi nuôi tôm vào mùa mưa, bà con cần lưu ý và một số khuyến cáo dành cho bà con. Chúc bà con có một vụ mùa bội thu. Cảm ơn bà con đã theo dõi.